nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương trở về quê nhà. Sáng 25 tháng 5, sau lễ truy điệu, Linh Sa chở di hài nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương từ nhà tang lễ quốc gia đến sân bay Nội Bài để về quê nhà Quảng Ngãi an táng. Lễ truy điệu nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương diễn ra lúc 7 giờ ngày 25 tháng 5 tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và Quảng Ngãi. Sau khi kết thúc lúc 7 giờ 40 tại nhà tang lễ quốc gia quyến đi vòng quanh linh cữu tiễn biệt. Trong tiếng nhạc Hồn Tử Sĩ, linh cữu nguyên Chủ tịch nước được đưa từ nhà tang lễ quốc gia ra Linh Sa. Tổng Bí thư Tô Lâm, Chủ tịch nước Lương Cường cùng đi hai bên linh cữu. Theo sau là gia quyến cùng các lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước. Linh cữu nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương được phủ cờ Tổ quốc đặt trong Linh Sa trước nhà tang lễ. Linh Sa rời sân nhà tang lễ trong sự tiễn đưa của lãnh đạo Đảng, Nhà nước và gia quyến. Trời Hà Nội sáng nay dịu nhẹ, như lặng lẽ tiễn đưa bác về với đất mẹ. Đoàn nghi lễ quân đội trang trọng rước linh cữu nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương từ nhà tang lễ quốc gia hướng về sân bay Nội Bài. Linh Sa di chuyển trên đường Điện Biên Phủ bên cạnh Hồ Gươm, quận Hoàn Kiếm. Đoàn xe di chuyển qua ngã tư Tràng Tiền Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm. Hai bên đường người dân, chiến sĩ công an, quân đội đứng nghiêm trang chào tiễn biệt nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương. Di ảnh và linh cữu nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương được di chuyển lên máy bay. 4 hàng tiêu binh đứng trang nghiêm ở đuôi máy bay, bên cạnh lá cờ đỏ sao vàng treo nhiều huân huy chương. Linh cữu nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương được đưa lên máy bay, dự kiến hạ cánh tại sân bay Chu Lai, Quảng Nam sau gần 1 giờ bay. Đội tiêu binh cùng đoàn đi tiễn chào nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương lần cuối. Tại quê nhà Quảng Ngãi, đoàn xe nghi lễ đã khởi hành đến sân bay Chu Lai đón linh cữu nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương. Lễ an táng diễn ra lúc 15 giờ tại nghĩa trang xã Phổ Khánh, thị xã Đức Phổ.